Hôm nay tiến hành mình lắp lên kéo và lắp bơm trên trung tâm nha các bạn. Chữa các cái bệnh như là yếu tái rồi, nói chung là kết hợp không đều. Quang bên này cho em đưa lên đây luôn, đưa lên đây luôn. Không, chưa để cho nó. Giờ là ôm thì lắp ok rồi, thì bây giờ tiến hành cẩu cái kéo và đưa lên. Anh em nào cần tư vấn các cái ban bệnh thì liên hệ đến mình nha. À. Rồi xin chào các bạn, giờ tiến hành mình lắp ráp nha.